bài thuốc quý hơn vàng, loại bỏ máu xấu, cho tóc mọc đen nhánh, đẹp hơn cả đi nhuộm. Chưa già mà tóc đã bạc trắng cả đầu, thì các bạn hãy lưu ý nhé. Bởi đây là dấu hiệu cảnh báo cơ thể của bạn có lượng máu xấu rất nhiều, chất lượng máu lưu thông trong cơ thể kém, cơ thể thiếu dinh dưỡng hay mất ngủ, căng thẳng, sức đề kháng cơ thể cũng suy giảm. Thế nên để khắc phục tận gốc chứng này, các bạn nên tập trung cải thiện tinh huyết trong cơ thể. Anh chị nào rô tóc bạc sớm, nhuộm một thời gian, uống một thời gian, mọc lên lại bạc thì có thể lưu lại để sử dụng. Đây là bí quyết giữ tóc đen óng mượt mà, suôn mềm tự nhiên của các phi tần. Sau vì hiệu nghiệm mà được y học cổ truyền lưu giữ hàng trăm năm nay, thành phần gồm hà thủ ô 30g, nhưu tất, sinh địa, đương quy, mỗi vị 15g. Các vị trên thái vụn hãm với nước sôi trong bình, sau 20 phút thì có thể dùng uống thay trà hàng ngày. Dùng trong vòng 10 ngày sẽ thấy tóc bắt đầu mọc lên xanh và đen hơn. Loại bỏ các tóc bạc không thể hồi xuân mà dần dần thay thế bằng tóc mới. Lớp tóc mới mọc lên sẽ dày hơn và được nuôi dưỡng mượt mà các bạn nhé.